Đã đi qua những năm tháng ác liệt của cuộc chiến tranh giành độc lập dân tộc, người Việt Nam hôm nay luôn khát khao được sống trong hòa bình và vẹn toàn lãnh thổ. Nhưng Biển Đông dậy sóng. Trung Quốc đã hạ đặt trái phép giàn khoan 981 trên thềm lục địa và vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam và liên tục có những hành động khiêu khích, đe dọa, gây tổn thương cho các lực lượng chấp pháp và ngư dân trên ngư trường truyền thống. Tổ quốc gọi, chúng tôi lên đường. Các chiến sĩ cảnh sát biển đã luôn kiên cường bám biển, bảo vệ vùng biển trời thiêng liêng của Tổ quốc. Cùng nhịp đập với trái tim của 90 triệu người dân đất Việt, ca khúc tự hào cảnh sát biển Việt Nam là tiếng lòng của các nghệ sĩ xứ Nghệ hướng về các anh, người chiến sĩ xung kích trên vùng biển đảo thân yêu của Tổ quốc. Chúng tôi lên đường, người chiến sĩ kiên cường bám biển, giữa trùng khơi ngăn tàu là đến Tổ quốc từ con sông mà xa. Những đoàn tàu vượt sóng tuần tra trong tiếng du tiếng gầm gào của gió, sóng cuộn cao lòng anh nỗi nhớ. Cũng như hàng nghìn, hàng 90 triệu con tim Việt Nam yêu nước hướng về biển đảo, tôi đã thật sự xúc động và càng yêu quý các anh cảnh sát biển Việt Nam hơn và tự hào về các anh cảnh sát biển Việt Nam đang ngày đêm chống chọi với tàu Trung Quốc. Và cũng từ đó tôi đã viết bài thơ Tự hào cảnh sát biển Việt Nam để gửi tất cả cái tình yêu, cái niềm vinh dự, cái tự hào của một người Việt Nam yêu nước dành cho anh cảnh sát biển Việt Nam. Trong những ngày này thì tôi cũng như bao nhiêu người con đất Việt thì luôn dõi theo và hướng về Biển Đông. Tình cờ thì nhà thơ Cẩm Thạch đọc cho tôi nghe, tôi rất là xúc động được các cái vần thơ của nhà thơ Cẩm Thạch. Và từ đó thì các giai điệu của bài hát cứ vang lên. Và qua một đêm thì ca khúc Tự hào cảnh sát biển Việt Nam đã hoàn thành. Quý vị và các bạn thân mến, ca khúc mở ra với tiết tấu nhanh, nhịp chắc khỏe như bước chân vững chãi của người lính ra với Biển Đông. Nơi anh đến là Hoàng Sa, một phần máu thịt của Tổ quốc. Mỗi chân sóng tỏa ra nơi đây đều thấy thân quen, da diết, bồi hồi như được chạm vào đất mẹ Việt Nam. Nơi đây, ngày cũng như đêm, người lính âm thầm bám biển, đối diện với bao khó khăn, nguy hiểm khi từng ngày, từng giờ tàu Trung Quốc không ngừng vây ép, đâm phá, khiêu khích. Để lại phía sau cồn cào nỗi nhớ, người chiến sĩ đã kiên quyết, sáng suốt để hoàn thành nhiệm vụ của mình với niềm tin chính nghĩa sẽ chiến thắng. Gọi chúng tôi lên đường, người chiến sĩ kiên cường bám biển.
xa. Trong tiếng ru tiếng gầm gào của gió, sóng cuộn cao lòng anh nỗi nhớ, yêu chủ quyền miền biển quê hương. Bước vào đoạn 2, nghe vang vẳng đâu đây lời di huấn của cha ông: một thước núi, một tấc sông của ta lẽ nào lại nên vứt bỏ? Không, chúng ta kiên quyết không để một tấc đất, tấc biển nào bị xâm phạm. Đó là câu trả lời đanh thép của thế hệ ngày nay. Dù còn đó phong ba bão tố, nhưng với truyền thống nồng nàn yêu nước, lớp lớp người con đất Việt đã kế tiếp nhau gìn giữ và bảo vệ quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, vùng chủ quyền lãnh hải của Việt Nam. Ca khúc được viết hai đoạn đơn theo thể hành khúc. Nếu đoạn 1 mở ra với nhịp bước chân hùng tráng của người chiến sĩ ra với biển, thì đoạn 2 là sự dồn nén và mở bung của miền tâm trạng hướng về hải đảo của người dân đất Việt. Biết bao tin yêu cảm phục, tự hào về người chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam đang từng ngày đấu tranh trên đầu sóng ngọn gió vì sự thiêng liêng bất khả xâm phạm của sự vẹn toàn lãnh thổ. Đang ngày đêm đứng trên đầu ngọn sóng, vì hòa bình nối vòng tay mẹ bạn, giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng. Vinh quang cảnh sát biển Việt Nam, tự hào cảnh sát biển Việt Nam. Ngay sau khi ca khúc Tự hào cảnh sát biển Việt Nam ra đời, các chiến sĩ đã chuyển tay nhau hát ngay trên boong tàu. Ca khúc đã thể hiện rất sát với nhiệm vụ hàng ngày của các anh, cũng như truyền tải được tình cảm mến yêu mà triệu triệu người dân Việt đang hướng về vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Từ đầu tháng 5 đến nay thì mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía Biển Đông, nơi có lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đang ngày đêm mưu trí, dũng cảm chống lại những âm mưu cùng những hành động khiêu khích của phía Trung Quốc tại khu vực đảo Chi Tôn thuộc quần đảo Hoàng Sa, chủ quyền không thể chối cãi của Việt Nam. Trước những cái khó khăn và vất vả và đấu tranh ngày đêm không ngừng nghỉ thì chúng tôi được biết và được nghe bài hát Tự hào cảnh sát biển Việt Nam. Đây thực sự là một món quà tinh thần, là niềm tin yêu của hơn 90 triệu đồng bào cùng kiều bào xa Tổ quốc gửi đến chúng tôi, những người chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam. Được nghe, được hát cái bài hát này, chúng tôi thực sự cảm thấy rạo rực, con tim thôi thúc. Và với những cái giai điệu hào hùng và đầy khí phách này thì làm cho chúng tôi càng thêm yêu cái màu cờ của Tổ quốc, yêu cái màu áo chúng tôi đang mặc và tự hào về cái nhiệm vụ mà chúng tôi đang thực hiện, đó là duy trì thực thi pháp luật trên biển. Khi nghe ca khúc Tự hào cảnh sát biển Việt Nam, bản thân chúng tôi rất tự hào và xúc động. Đây là một nguồn cổ vũ động viên tinh thần để chúng tôi khắc phục khó khăn, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức trọn vẹn bài hát Tự hào cảnh sát biển Việt Nam, lời thơ Hoàng Cẩm Thạch, âm nhạc Vũ Quốc Nam qua sự thể hiện của Tốp Ca Nam, Đoàn Văn Công, Quân khu 4. Chúng tôi lên đường, người chiến sĩ kiên cường bám biển, giữa chúng khơi ngăn tàu là đến Tổ quốc. Từ con sông mà xa, những đoàn tàu vượt sóng tuần tra, trong tiếng ru tiếng gầm gào của gió, sóng cuộn cao lòng anh nỗi nhớ, yêu chủ quyền biển biển quê hương. Trường Sa ơi,
sát niềm Việt Nam đang ngày đêm đứng trên đầu ngọn sóng, vì hòa bình đôi vòng tay bè bạn giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng. Chúng tôi lên đường, người chiến sĩ kiên cường bám biển, giữa trong khơi ngăn tàu là đến Tổ quốc từ con sóng mà xa. Những đoàn tàu vượt sóng tuần tra trong tiếng ru tiếng gầm gào của gió, sóng con cao lòng anh nỗi nhớ bình đôi vòng tay bè bạn giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng. Hoàng sa ơi, bao dòng máu ông cha giúp con tim muôn triệu người tranh đấu cùng biển đông người lời thề nung nấu, lá cờ hồng phấp phới giữa phong ba. Sát niềm Việt Nam đang ngày đêm đứng trên đầu ngọn sóng, vì hòa bình đôi vòng tay bè bạn giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng. Vinh quang cảnh sát biển Việt Nam.